Miếu hoang bắt người thế mạng. Nguyệt, một cô gái trẻ làm việc ở Sài Gòn, quyết định về thăm nhà ở Long Khánh vào một đêm muộn. Cô tan ca muộn nên tới 11 giờ đêm mới bắt đầu lên đường. Con đường mẹ bồng con, nơi đầy dẫy lời đồn ma quái, chính là lối tắt về nhà cô. Đêm ấy, trời tối như mực, sương mù dày đặc khiến tầm nhìn bị che khuất. Khi chạy xe qua đoạn đường có miếu hoang bên đường, Nguyệt bất giác cảm thấy lạnh sống lưng, dù trời chẳng hề lạnh. Ánh đèn xe của cô hắt qua tấm bảng cũ kỹ viết dòng chữ nhoài nhoẹt: Miếu bà cô, cầu an. Bỗng từ trong sương mù, một người phụ nữ mặc áo dài trắng, tay bồng một đứa trẻ xuất hiện bên vệ đường. Nguyệt hoảng hốt phanh gấp, tim đập loạn nhịp. Người phụ nữ mỉm cười kỳ lạ rồi cất giọng nhẹ nhàng nhưng lạnh lẽo: Cô gái, cho tôi đi nhờ một đoạn được không? Không muốn dừng lại lâu, Nguyệt miễn cưỡng gật đầu. Người phụ nữ ngồi phía sau, vẫn ôm chặt đứa bé. Xe chạy một đoạn, Nguyệt nhận ra qua gương chiếu hậu. Đứa trẻ không có khuôn mặt. Cô tái xanh, tim như ngừng đập. Nguyệt đạp mạnh ga, phóng xe thật nhanh. Nhưng dù cô đi bao xa, cảm giác lạnh lẽo từ phía sau lưng không hề rời bỏ. Khi xe tới đoạn gần khu miếu, người phụ nữ bất ngờ nói: Đến rồi, cô không cần chạy nữa. Nguyệt ngoái lại, nhưng ghế sau trống rỗng. Trước mặt cô, chiếc miếu hoang hiện ra, tối tăm và lạnh lẽo. Cô nhìn xuống chân ga, không phải đường nhựa mà là bậc thềm miếu. Đột nhiên, một bàn tay từ trong miếu thò ra, kéo mạnh lấy chân cô. Nguyệt hét lên trong hoảng loạn, cố gắng vùng vẫy. Cô nhớ lời bà từng kể: Ai bị gọi thế mạng chỉ cần đọc kinh niệm Phật thật lớn. Nguyệt nhắm chặt mắt, lẩm bẩm câu kinh Phật. Tiếng gió gào rú bên tai, tay chân cô buốt giá, rồi mọi thứ đột nhiên im bặt. Khi mở mắt, cô thấy mình đang ngồi bên đường, xe đổ ngang. Xa xa ánh đèn đường leo lét chiếu lên chiếc miếu hoang. Nguyệt run rẩy đứng dậy, vội vã lái xe đi. Sáng hôm sau, cô nghe tin có người tai nạn mất ngay đoạn đường ấy. Một cảm giác rợn người xâm chiếm cô. Miếu hoang bắt người thế mạng phần 2. Sau đêm kinh hoàng đó, Nguyệt nghĩ mình đã thoát khỏi những gì ám ảnh từ miếu hoang. Nhưng cảm giác bất an không buông tha cô. Mỗi khi đi qua con đường mẹ bồng con, cô luôn có cảm giác bị theo dõi. Một đêm khác, dù đã quyết định đi làm về sớm, công việc lại kéo dài hơn dự tính. Lần này, Nguyệt không muốn đi lối tắt, nhưng con đường chính lại bị chặn do sửa chữa. Không còn lựa chọn, cô đành quay lại con đường mẹ bồng con, lòng đầy lo sợ. Khi đến gần miếu, xe Nguyệt bất ngờ chết máy. Đèn xe chớp nháy liên hồi rồi tắt ngúm, để lại cô trong bóng tối. Nguyệt cố khởi động xe nhưng không được. Mồ hôi túa ra dù gió đêm lạnh buốt. Bất thình lình từ trong miếu phát ra âm thanh khe khẽ như tiếng khóc của trẻ con hòa lẫn với tiếng ru kỳ dị. Tiếng khóc lúc gần, lúc xa vọng vào tai cô như muốn làm tê liệt mọi suy nghĩ. Nguyệt sợ hãi bật khóc, nhưng cơ thể cô cứng đờ, không thể rời đi. Cô cố lấy điện thoại để gọi người đến giúp, nhưng màn hình điện thoại bất ngờ hiện lên khuôn mặt đứa trẻ mà cô từng thấy trong gương chiếu hậu hôm trước. Nó không có mắt, chỉ có 2 hố đen sâu hắm. Cô, trả mẹ cho con. Một giọng nói trẻ con vang lên từ loa điện thoại, lạnh lẽo đến mức máu trong người cô như đông cứng. Nguyệt hoảng hốt ném điện thoại xuống đất. Lúc này, từ xa xuất hiện một ánh sáng nhỏ, là ánh đèn xe của ai đó đang đến gần. Một người đàn ông lái xe tải dừng lại, hỏi han cô: Xe cô hỏng à? Sao đứng ngay chỗ này giờ này? Ông ta nhìn quanh đầy cảnh giác. Nguyệt lắp bắp kể lại mọi chuyện, nhưng người đàn ông chỉ bảo: Lên xe tôi, để xe cô lại, mai hãy quay lại lấy, đừng đứng đây lâu. Khi ngồi trên xe, Nguyệt hỏi người đàn ông vì sao ông biết chỗ này nguy hiểm. Ông trầm ngâm một lúc rồi đáp: Chỗ này từng có vụ tai nạn thảm khốc. Người phụ nữ bế con bị xe đâm ngay trước miếu, cả hai chết tại chỗ. Ai đi qua đây giờ khuya đều bị kéo lại thế mạng. Nguyệt cúi mặt, không dám hỏi thêm. Nhưng trong gương chiếu hậu, cô thoáng thấy bóng dáng người phụ nữ áo trắng bồng con, lặng lẽ nhìn theo xe của họ rời đi. Miếu hoang bắt người thế mạng phần 3. Tưởng rằng đã an toàn sau lần được người đàn ông giúp đỡ, nhưng những ám ảnh kỳ quái không buông tha Nguyệt. Cô dọn về sống hẳn ở nhà để tránh phải đi qua con đường mẹ bồng con, nhưng mọi chuyện vẫn không kết thúc. Một đêm, Nguyệt đang ngủ thì nghe tiếng gõ cửa khe khẽ. Cô nhìn đồng hồ, đã hơn nửa đêm. Ai lại đến vào giờ này? Nguyệt run run ra mở cửa, nhưng bên ngoài không có ai. Đóng cửa lại, cô vừa quay đi thì tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này dồn dập hơn. Nguyệt mạnh dạn mở cửa thật nhanh, nhưng ngoài sân chỉ có bóng tối và tiếng gió. Lúc đóng cửa lại,
Cô giật mình khi nhìn thấy qua gương tủ gần đó, trong góc nhà xuất hiện một bóng trắng lướt qua, mái tóc dài phủ kín mặt. Cô hoảng sợ chạy về phòng, đóng cửa lại, nhưng tiếng gõ cửa không dừng. Lần này, tiếng gõ không chỉ ở cửa chính mà ở cả cửa sổ. Thậm chí tủ quần áo trong phòng cô cũng vang lên những âm thanh lạch cạch. Cố gắng lấy lại bình tĩnh, Nguyệt chắp tay cầu khấn. Đột nhiên, tiếng ru khe khẽ lại vang lên, y hệt tiếng cô từng nghe ở Miếu Hoang. Giọng hát kéo dài, vọng từ bên ngoài vào như muốn xâm chiếm tâm trí cô. Con ơi, mẹ sẽ đưa con đi tìm người thay mạng. Nguyệt ngước lên, thấy tấm gương trong phòng mờ dần, hiện ra hình ảnh người phụ nữ áo trắng ôm đứa trẻ. Lần này, khuôn mặt người phụ nữ đầy vết máu loang lổ, còn đứa trẻ cười với đôi mắt chỉ là hai hố đen sâu hắm. Nguyệt hét lên, quỳ xuống đọc kinh Phật. Tiếng ru ngừng lại. Khi cô mở mắt, mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng sáng hôm sau, mẹ cô phát hiện trước cửa nhà có một món đồ lạ, một chiếc áo dài trắng cũ nát, dính đầy bùn đất và máu khô. Dù muốn bỏ đi, nhưng gia đình cô cho rằng đây là điểm xấu. Họ mời thầy cúng về làm lễ, nhưng thầy vừa đến đã lắc đầu. Vong hồn này oán khí nặng lắm. Cô gái đây từng thoát khỏi thế mạng, nhưng họ chưa từ bỏ. Cô phải cẩn thận, không được đi qua con đường đó nữa. Nguyệt nghe vậy chỉ biết gật đầu. Nhưng trong lòng cô vẫn dấy lên nỗi sợ hãi. Liệu lần tới cô có còn trốn thoát được không? Miếu Hoang bắt người thế mạng phần túm. Sau buổi lễ trừ tà, Nguyệt cảm thấy yên tâm phần nào, nhưng những hiện tượng kỳ lạ vẫn tiếp tục bám lấy cô. Một đêm, khi đang nằm ngủ, cô giật mình tỉnh giấc bởi cảm giác ai đó đang nhìn mình. Mở mắt ra, cô thấy một cái bóng lờ mờ đứng ở cuối giường, mái tóc dài rũ rượi, đầu hơi nghiêng như đang dò xét cô. Nguyệt bật dậy, bật đèn lên, nhưng không có ai. Lòng đầy sợ hãi, cô cố ép mình ngủ tiếp, nhưng tiếng ru quen thuộc lại vang lên. Lần này tiếng ru dường như ở ngay sát tai cô. Con ơi, ngủ đi, mẹ đưa con về nơi yên bình. Nguyệt cố gắng bịt tai lại, nhưng âm thanh ngày càng lớn. Khi cô mở mắt, trước mặt cô là khuôn mặt người phụ nữ áo trắng, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn thẳng vào cô. Toàn thân cô đông cứng, chỉ biết thì thào cầu cứu. Bỗng có tiếng gọi lớn từ ngoài cửa phòng. Nguyệt, mở cửa. Đó là giọng của mẹ cô. Tiếng gọi phá tan bầu không khí u ám và cái bóng biến mất. Nguyệt lao ra mở cửa, ôm chặt lấy mẹ, kể lại những gì vừa xảy ra. Hôm sau, gia đình quyết định mời một vị pháp sư cao tay hơn đến để giải quyết triệt để. Khi pháp sư đến, ông lập tức nhìn Nguyệt với ánh mắt nghiêm trọng. Vong hồn không chỉ muốn thế mạng. Họ đã để lại ấn ký trên cô, muốn kéo cô đi cùng. Cô cần phải ra Miếu Hoang một lần cuối để chấm dứt. Dù sợ hãi, Nguyệt biết mình không còn lựa chọn. Đêm đó, cô cùng pháp sư và gia đình đến miếu. Khi đến nơi, pháp sư lập đàn, đốt nhang và bắt đầu đọc chú. Không gian đột nhiên lạnh lẽo, gió gào rú như muốn dập tắt mọi ánh lửa. Từ trong bóng tối, bóng dáng người phụ nữ áo trắng hiện ra, tay bế đứa trẻ. Bà ta không còn vẻ hiền lành mà đầy tức giận, đôi mắt đỏ rực nhìn Nguyệt. Ngươi không thoát được đâu. Thế mạng cho con ta. Pháp sư hét lên, bảo Nguyệt cầm lấy lá bùa và niệm theo. Cô run rẩy làm theo, nhưng cái bóng mỗi lúc một gần hơn. Đột nhiên, một ánh sáng rực lên từ lá bùa, khiến bóng trắng tan biến thành làn khói. Khi mọi thứ lắng xuống, pháp sư thở dài. Vong hồn đã bị đuổi đi, nhưng cô phải luôn cẩn thận. Đừng bao giờ quay lại đây nữa. Nguyệt gật đầu, lòng nhẹ nhõm. Nhưng khi quay đi, cô chợt nghe trong gió thoảng một tiếng ru xa xăm. Con ơi, mẹ sẽ tìm thế mạng khác. Miếu Hoang bắt người thế mạng phần 5. Tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc sau buổi lễ ở miếu, nhưng cuộc sống của Nguyệt không hoàn toàn trở lại bình thường. Một tuần sau, cô bắt đầu cảm nhận được những điều kỳ lạ. Ban ngày, cô thường thấy mình mệt mỏi bất thường, như thể sức lực bị hút cạn dần. Ban đêm, giấc ngủ của cô luôn bị gián đoạn bởi những cơn ác mộng lặp đi lặp lại. Trong mơ, cô luôn thấy mình đứng trước miếu hoang, bóng người phụ nữ áo trắng bế đứa trẻ xuất hiện từ sương mù, gọi tên cô bằng giọng nhẹ nhàng nhưng lạnh lẽo. Một đêm, Nguyệt thức giấc giữa cơn ác mộng và cảm giác có thứ gì đó đang chuyển động trong phòng. Cô bật đèn lên, nhưng mọi thứ vẫn yên ắng. Khi định nằm xuống, cô phát hiện chiếc gương trên bàn trang điểm phản chiếu một cảnh tượng khác. Thay vì căn phòng yên tĩnh, trong gương là hình ảnh miếu hoang với bóng dáng người phụ nữ đứng im lìm, tay vươn ra như muốn kéo cô vào. Nguyệt sợ hãi lao ra khỏi phòng, tìm đến mẹ. Cô kể lại mọi chuyện và gia đình lại mời pháp sư đến. Lần này, pháp sư chỉ vừa bước vào nhà đã nghiêm giọng. Vong hồn đó vẫn chưa rời đi.
Nó đã bám theo cô, mang theo oán khí nặng nề hơn. Lần này cần phải làm lễ giải trừ hoàn toàn, nếu không cô sẽ không bao giờ thoát. Lễ giải trừ được tổ chức ngay tại nhà, kéo dài suốt đêm. Pháp sư vẽ bùa, đọc chú và đốt nhang, nhưng giữa buổi lễ một hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Ngọn lửa trong bát nhang bỗng cháy bùng lên dữ dội rồi tắt phụt, để lại một mùi khét kỳ lạ. Không gian trở nên nặng nề và Nguyệt cảm thấy như có một bàn tay lạnh giá đặt lên vai mình. Pháp sư nhíu mày, bảo gia đình đứng ra xa, chỉ còn ông và Nguyệt ở lại. Ông đặt một lá bùa lên trán cô và tiếp tục đọc chú. Đột nhiên, Nguyệt cảm giác cơ thể mình nhẹ bẫng, rồi cô thấy mình đứng trong một không gian mờ mịt, trờ mịt. Trước mặt là người phụ nữ áo trắng, lần này khuôn mặt bà ta hiện rõ hơn. Tái nhợt, đôi mắt chứa đầy đau khổ và oán hận. Ngươi nghĩ rằng lễ lạt có thể đuổi ta sao? Con ta chết oan, ngươi phải thay mạng, bà ta hét lên và mọi thứ như xoay cuồng. Nguyệt hoảng loạn đọc kinh Phật, ánh sáng bỗng rực lên và cô tỉnh lại trong vòng tay Pháp sư. Ông thở dài, vong hồn đã bị phong ấn, nhưng nhớ kỹ, cô phải tránh xa những nơi âm khí nặng, nếu không, cô sẽ lại trở thành mục tiêu. Nguyệt gật đầu, lòng đầy lo sợ. Từ đó, cô luôn mang theo lá bùa bên mình, nhưng thỉnh thoảng, cô vẫn nghe thấy một tiếng ru khe khẽ vọng trong gió đêm. Con ơi, đợi mẹ tìm thêm người. Miếu hoang bắt người thế mạng phần 6. Sau lễ phong ấn, Nguyệt cố gắng sống một cuộc đời bình thường, nhưng những ám ảnh kỳ lạ không ngừng đeo bám cô. Dù mang theo lá bùa bên mình, cô vẫn cảm nhận được ánh mắt lạnh lẽo dõi theo từ đâu đó trong bóng tối. Một đêm, khi đang làm việc khuya, Nguyệt nghe tiếng động lạ từ nhà bếp. Cô tưởng rằng gió làm cửa sổ đập vào, nhưng khi xuống kiểm tra, mọi thứ vẫn đóng kín. Tuy nhiên, trên bàn bếp, một dấu tay in rõ trong lớp bụi mỏng, dù không có ai trong nhà. Dấu tay nhỏ, giống của một đứa trẻ. Nguyệt cảm thấy sống lưng lạnh toát, vội chạy lên phòng khóa cửa. Nhưng khi bước vào, cô phát hiện lá bùa trên bàn đã cháy xém một góc. Trên gương, những dấu tay lấm lem xuất hiện, chồng chéo như thể một bầy trẻ con đang đùa nghịch. Cô nghĩ trốn được sao? Một giọng nói lạnh lẽo vang lên từ sau lưng cô. Nguyệt quay lại, thấy người phụ nữ áo trắng đứng ở góc phòng. Lần này mái tóc dài phủ kín sàn, gương mặt nhợt nhạt và đôi mắt đỏ rực. Bà ta tiến lại gần, còn đứa trẻ trong tay bà cười khanh khách. Tiếng cười vang vọng đến lạnh người. Nguyệt hét lên nhưng không thể cử động. Trong khoảnh khắc hoảng loạn, cô nhớ lời Pháp sư. Nếu vong hồn hiện về, hãy đốt lá bùa cuối cùng. Cô lục tìm trong túi, tay run rẩy bật lửa châm vào lá bùa. Ngọn lửa bùng lên, nhưng người phụ nữ không biến mất, mà chỉ đứng lặng, nhìn cô với ánh mắt đầy oán hận. Ta sẽ quay lại, lần tới đừng mong trốn thoát. Bà ta biến mất cùng làn khói, nhưng căn phòng trở nên lạnh lẽo khác thường. Nguyệt ngồi bệt xuống sàn, thở dốc và nhận ra một điều. Lá bùa cuối cùng đã cháy hết. Sáng hôm sau, Nguyệt kể lại chuyện với Pháp sư, nhưng ông chỉ lắc đầu. Phong ấn đã bị phá. Vong hồn ấy quá mạnh, lại mang oán khí sâu nặng. Chỉ còn một cách cuối cùng, cô phải đối diện và tìm cách xoa dịu oán khí của họ. Nguyệt nghe mà lòng nặng trĩu. Cô hiểu rằng dù muốn hay không, cô vẫn phải quay lại miếu hoang để đối mặt với quá khứ kinh hoàng đang bám theo mình. Nhưng cô có thực sự đủ dũng cảm để đối diện với thứ đang chờ đợi ở đó. Miếu hoang bắt người thế mạng phần 7. Lần này, Nguyệt quyết định đối mặt với miếu hoang dù lòng ngập tràn lo sợ. Cô mang theo những vật Pháp sư dặn, gồm một lá bùa mới, một cây nến trắng và một bát nước phép. Buổi tối, Nguyệt cùng Pháp sư và vài người trong gia đình quay lại con đường mẹ bồng con. Càng đến gần miếu, không khí càng lạnh lẽo. Gió thổi từng cơn buốt giá dù trời không mưa. Khi bước vào khu vực miếu, Nguyệt cảm thấy chân mình như bị kéo lại, nặng nề đến mức mỗi bước đi đều khó khăn. Pháp sư bắt đầu làm lễ, thắp nến và đọc chú. Nguyệt ngồi giữa vòng bảo vệ, tay cầm bát nước phép. Nhưng khi lời chú vừa vang lên, từ trong miếu phát ra một tiếng gào thét chói tai. Một bóng trắng hiện ra, lần này là người phụ nữ áo trắng với dáng vẻ dữ tợn hơn bao giờ hết. Bà ta không còn mang theo đứa trẻ, mà đôi tay giơ cao như muốn tấn công Pháp sư. Trả con lại cho ta! Ngươi không được sống yên! Bà ta hét lên, giọng nói vang vọng khắp không gian. Pháp sư bảo Nguyệt dưới nước phép lên vòng bảo vệ, nhưng khi cô vừa đứng dậy, bóng trắng đột nhiên xuất hiện ngay trước mặt cô. Người phụ nữ vươn tay, đôi mắt đỏ ngầu nhìn thẳng vào mắt Nguyệt. Ngươi chính là người thế mạng. Nguyệt run rẩy lùi lại, nhưng đôi chân như bị đông cứng. Bóng trắng tiến tới, nhưng đột nhiên dừng lại khi thấy cây nến trắng đang cháy. Bà ta gào lên đau đớn,
lùi dần về phía miếu. Pháp sư nhân cơ hội rắc nước phép xung quanh rồi đọc lớn một câu chú cuối cùng. Bóng trắng biến mất, nhưng trước khi tan vào hư không, người phụ nữ để lại một lời thì thầm. Ngươi có thể trốn nhưng không thể thoát, ta sẽ quay lại khi thời gian tới. Khi mọi thứ trở lại bình thường, Nguyệt gần như kiệt sức. Pháp sư thở dài nói với cô, dù lễ này tạm thời xoa dịu vong hồn, nhưng cô phải làm một điều cuối cùng, tìm hiểu nguyên nhân cái chết oan khuất của họ và tìm cách hóa giải. Nếu không, họ sẽ tiếp tục ám lấy cô mãi mãi. Nguyệt lặng lẽ gật đầu. Lòng cô biết rằng hành trình này vẫn chưa kết thúc và bóng tối từ miếu hoang vẫn luôn trực chờ kéo cô vào. Miếu hoang bắt người thế mạng phần 8. Sau khi rời khỏi miếu, những lời của Pháp sư không ngừng ám ảnh Nguyệt. Cô quyết định tìm hiểu về quá khứ của miếu hoang để biết nguyên nhân dẫn đến oán khí đeo bám mình. Qua những người lớn tuổi trong làng, cô nghe kể một câu chuyện rùng rợn. Nhiều năm trước, có một người phụ nữ sống gần miếu. Bà mang thai nhưng bị gia đình nhà chồng ruồng bỏ. Đứa trẻ sinh ra yếu ớt, cả hai mẹ con sống trong cảnh nghèo khổ và bị dân làng xa lánh. Một ngày mưa lớn, đứa bé bị ốm nặng nhưng không ai giúp đỡ. Trong tuyệt vọng, người phụ nữ ôm con ra miếu cầu xin thần linh cứu giúp. Nhưng khi sáng hôm sau, người ta phát hiện cả hai mẹ con đã chết trước miếu, gương mặt đầy đau đớn và oan khuất. Từ đó, miếu bị bỏ hoang và người ta đồn rằng vong hồn của người phụ nữ vẫn quanh quẩn để tìm người thế mạng. Biết được sự thật, Nguyệt cảm thấy thương cảm, nhưng đồng thời cô cũng thấy mình ngày càng bị kéo sâu hơn vào những hiện tượng kỳ lạ. Một đêm, khi đang ngồi đọc sách, cô lại nghe tiếng ru vang lên. Con ơi! Ngủ đi, mẹ tìm người thay mạng. Nguyệt bật dậy, nhưng căn phòng vẫn yên ắng. Đèn đột ngột chập chờn rồi tắt hẳn, khiến mọi thứ chìm trong bóng tối. Trong ánh sáng lờ mờ từ ngoài đường hắt vào, Nguyệt thấy bóng người phụ nữ đứng ngay bên cửa sổ, đôi mắt sáng quắc nhìn chằm chằm vào cô. Ngươi đã biết sự thật, giờ thì thay mạng cho con ta. Nguyệt cố hét lên nhưng không thể phát ra âm thanh. Người phụ nữ bắt đầu tiến gần, tay duỗi dài như muốn kéo cô đi. Đột nhiên, chiếc vòng tay pháp sư tặng cô tỏa ra ánh sáng, khiến bóng trắng lùi lại và biến mất. Sáng hôm sau, Nguyệt kể lại chuyện với pháp sư. Ông nghiêm giọng, cô cần phải giúp vong hồn ấy siêu thoát. Chỉ khi nào tìm được hài cốt của hai mẹ con và làm lễ chuộc lỗi, oán khí mới có thể được hóa giải. Nếu không, cô sẽ mãi bị họ đeo bám. Nguyệt hiểu rằng, để kết thúc mọi chuyện, cô phải trở lại miếu hoang một lần nữa. Nhưng liệu lần này cô có thể vượt qua được không? Miếu hoang bắt người thế mạng phần hồi kết. Nguyệt quyết định quay lại miếu hoang lần cuối cùng để hóa giải oán khí. Cùng pháp sư và một nhóm người hỗ trợ, cô tìm kiếm hài cốt của hai mẹ con xấu số theo lời kể của người làng. Đào bới quanh khu vực miếu, họ tìm thấy một hũ tro nhỏ và vài mảnh xương còn sót lại, được xác định là của hai mẹ con. Buổi lễ siêu thoát được tổ chức ngay tại miếu. Pháp sư lập đàn, vẽ bùa, đốt nhang và đọc những bài kinh để cầu nguyện. Nguyệt được giao nhiệm vụ quan trọng nhất, tự tay thắp nén nhang cuối cùng như một lời xin lỗi và cầu nguyện cho linh hồn được giải thoát. Khi nén nhang cháy lên, một cơn gió mạnh thổi qua khiến không gian quanh miếu trở nên lạnh buốt. Từ trong màn sương, bóng dáng người phụ nữ áo trắng lại xuất hiện. Lần này, bà không còn dữ tợn mà khuôn mặt đầy bi thương. Ngươi thật sự muốn ta rời đi sao? Giọng nói khàn khàn vang lên. Nguyệt dũng cảm bước tới, cúi đầu và nói, con không muốn ai phải đau khổ thêm nữa. Con xin lỗi vì những gì mẹ con đã phải chịu đựng. Người phụ nữ nhìn cô một lúc lâu, đôi mắt dường như dịu lại. Đứa trẻ trong tay bà bất ngờ cười khẽ, rồi tan biến thành những hạt sáng li ti. Bóng trắng của người mẹ cũng dần mờ nhạt, chỉ để lại một câu thì thầm. Cảm ơn, hãy sống tốt. Màn sương tan đi, không khí xung quanh trở lại bình thường. Pháp sư gật đầu, nói với Nguyệt. Cô đã làm được, họ đã siêu thoát. Từ hôm đó, Nguyệt không còn gặp những hiện tượng kỳ lạ nữa. Dù vậy, mỗi lần đi qua con đường mẹ bồng con, cô vẫn không khỏi rùng mình khi nhớ lại những gì đã xảy ra. Nhưng sâu trong lòng, cô biết rằng câu chuyện đau buồn này cuối cùng cũng đã khép lại.